Tôi chắc dạo gần đây khi lướt các hội nhóm về YouTube, bạn cũng cảm thấy một sự hoang mang không hề nhẹ đúng không? Khắp nơi đều đang bàn tán về thông báo cập nhật chính sách kiếm tiền của YouTube sẽ có hiệu lực vào ngày 15 tháng 7 năm 2025. Nhiều người lo lắng rằng đây sẽ là dấu chấm hết cho các kênh YouTube Automation, kênh Feedless và đặc biệt là những nội dung có sử dụng AI. Nhưng liệu mọi chuyện có thật sự đáng báo động như vậy không? Chúng tôi tìm hiểu trong video này nhé. Thực ra nếu bạn đã và đang tuân thủ các chính sách của YouTube thì tin tôi đi, bạn không có gì phải quá lo lắng đâu. Cốt lõi của thông báo nằm ở câu YouTube đang cập nhật các nguyên tắc để xác định rõ hơn nội dung được sản xuất hàng loạt và trùng lặp. Từ khóa ở đây là cập nhật. Đây không phải là một bộ luật hoàn toàn mới, mà chỉ là một bản làm mới về ngôn từ cho những quy định đã tồn tại cả chục năm nay rồi. Các chính sách cũ được viết ra trong một thế giới trước khi AI bùng nổ, với những ví dụ như thay đổi cao độ của bài hát hay tạo video sai sâu chạy chữ. Bây giờ trong thời đại AI, những ví dụ đó đã lỗi thời. Chúng ta có thể tạo ra cả một album nhạc hay hàng loạt video chỉ trong vài phút. Vì vậy, YouTube cần một ngôn ngữ mới, hiện đại hơn để mô tả những gì được coi là nội dung rác trong bối cảnh hiện tại. Đơn giản vậy thôi. Một điều nữa bạn cần hiểu, đó là sự mơ hồ trong chính sách của YouTube thường là có chủ đích. Bạn hãy tưởng tượng mỗi ngày có hàng triệu video được tải lên. Họ không thể nào viết ra một bộ luật chi tiết bao quát hết mọi trường hợp. Thay vào đó, họ sẽ giữ cho định nghĩa đủ rộng để có sự linh hoạt và sẽ hành động theo kiểu thấy sai thì xử lý. Nhưng đây là lúc mọi thứ trở nên thú vị này. Bạn có thấy sự mâu thuẫn không? YouTube vừa muốn siết chặt nội dung AI, lại vừa tự mình phát triển những công cụ tạo video bằng AI cực kỳ mạnh mẽ. Vậy tại sao họ lại tự vả như vậy? Giả thuyết của tôi là YouTube chỉ đơn giản là muốn có thêm thật nhiều nội dung trên nền tảng, đặc biệt là YouTube Short. Càng nhiều video, bạn càng có thứ để xem, càng dễ bị cuốn vào việc lướt mãi không thôi. Và khi đó YouTube có thêm lượt xem, thêm tiền quảng cáo. Việc video của bạn có được bật kiếm tiền hay không có thể không phải là ưu tiên hàng đầu của họ. Vậy câu hỏi quan trọng nhất là đâu là làn ranh giữa một nội dung AI được chấp nhận và một nội dung bị coi là rác? Câu trả lời nằm ở tính biến đổi. Bạn hãy nghĩ về những kênh như Tam Quốc bóng đá chẳng hạn. Họ dùng chính khuôn mặt và thân phận của các nhân vật trong Tam Quốc để bình luận về các trận bóng đá ngoài đời thực, tạo ra những video cực kỳ hài hước và sáng tạo. Đó có phải là nội dung sản xuất hàng loạt không? Theo tôi là không, vì nó có sự biến đổi, có câu chuyện, có kịch bản, có chất xám và sự hài hước của người làm nội dung trong đó. Họ không chỉ bấm một nút rồi đăng, họ đã biến những thứ có sẵn thành một tác phẩm mới, có giá trị giải trí riêng. Cái mà YouTube đang thực sự nhắm đến chính là cái cảm giác ngộp thở mà nhiều người trong chúng ta gặp phải khi lướt các hội nhóm làm video. Bạn thấy hàng trăm, hàng nghìn video được tạo ra trong một buổi chiều chỉ bằng vài dòng lệnh. Chúng có nội dung na ná nhau, giọng đọc AI vô hồn, hình ảnh thì lặp đi lặp lại. Đó mới chính là nội dung sản xuất hàng loạt mà YouTube muốn dọn dẹp. Vậy, tất cả những điều này có ý nghĩa gì với kênh của bạn? Thẳng thắn mà nói, với đại đa số các nhà sáng tạo, những người tự viết kịch bản, tự mình thêm vào giá trị, câu chuyện và góc nhìn cá nhân thì cập nhật này gần như không có ảnh hưởng gì. Tuy nhiên chúng ta phải nhớ rằng YouTube là một nền tảng khổng lồ. Dù chính sách này chỉ ảnh hưởng đến nửa phần trăm số kênh trong chương trình đối tác thôi, thì nó cũng là cả chục ngàn nhà sáng tạo, và khi họ bị tắt kiếm tiền, bạn chắc chắn sẽ nghe thấy tiếng la ó của họ trên khắp các mạng xã hội. Vậy lời khuyên tốt nhất tôi có thể dành cho bạn lúc này là gì? Hãy bình tĩnh, hãy mở trang chính sách kiếm tiền của YouTube ra và đọc thật kỹ hai phần: nội dung sử dụng lại và nội dung trùng lặp. Tôi sẽ để link bên dưới phần mô tả. Khoảng 90% những gì bạn cần biết để giữ cho kênh của mình an toàn đã có sẵn ở đó rồi. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Và nếu bạn muốn biết thêm nhiều bí quyết thực chiến để phát triển kênh YouTube, đừng quên nhấn nút theo dõi kênh và bật chuông thông báo nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.